Loài côn trùng này là nỗi sợ hãi khắc sâu trong gen của loài người. Mỗi lần chúng tụ tập đều kéo theo một lời nguyền chết chóc còn đáng sợ hơn cả dịch ết hay chiến tranh. Nỗi ám ảnh kinh hoàng đó mang tên nạn châu chấu. Vậy một con châu chấu nhỏ bé làm sao có thể khiến hàng trăm triệu người trên khắp thế giới rơi vào thảm họa diệt vong? Khi sống đơn lẻ, châu chấu sa mạc chỉ là một loài côn trùng vô hại với người và gia súc, thậm chí còn là món khoái khẩu của chim chóc. Thế nhưng ở những vùng đất khô hạn quanh năm, chỉ cần khí hậu đột ngột biến đổi, xuất hiện một trận mưa hiếm hoi, vùng đất khô cằn bỗng tràn đầy sức sống chỉ trong thời gian ngắn. Nhưng đồng thời, bóng đen tử thần cũng đang âm thầm kéo đến. Mùi hương quyến rũ của những mầm non vừa nhú kích hoạt cơ chế nở trứng của châu chấu, ấu trùng chui ra khỏi đất với màu xanh lục. Khi sống đơn lẻ, chúng hiền lành, nhưng khi mật độ đạt 20 con trên mỗi mét vuông, chúng sẽ chuyển sang trạng thái biến đổi tập thể. Cơ thể chúng chuyển sang màu vàng tươi mang tính cảnh báo, chân sau tiết ra pheromone, kích thích đồng loại bước vào giai đoạn sinh sản cuồng loạn. Châu chấu sống đơn lẻ vốn không có độc nên rất được chim chóc ưa thích, nhưng khi biến thành loài sống theo bầy đàn, chúng sẽ tiết ra mùi đặc trưng gọi là phenylacetonichile, khiến chim phải tránh xa. Nếu có con chim nào liều lĩnh tấn công, châu chấu sẽ nhanh chóng biến chất này thành axit cyanhydric độc hại, khiến chim ăn phải bị trúng độc, co giật, nôn mửa, thậm chí là tử vong. Kể từ đó, châu chấu không còn kẻ thù tự nhiên nào. Cộng thêm môi trường sống thuận lợi, chúng bắt đầu những cuộc tiến công quy mô lớn và sinh sản với tốc độ nhanh gấp 10 lần. Quy mô quân đoàn của chúng tăng theo cấp số nhân chỉ trong thời gian ngắn, nhanh chóng phát triển thành một đế quốc châu chấu khổng lồ. Mỗi ngày, chúng hành quân trên mặt đất từ 1 đến 2 km với một khí thế không gì ngăn nổi, tàn nhẫn nuốt chửng mọi thứ trên đường đi. Nhưng tốc độ di chuyển trên đất liền vẫn quá hạn chế. Để có được nguồn thức ăn dồi dào liên tục, đại quân châu chấu bắt đầu một chu kỳ biến đổi hình thái mới. Chúng đồng loạt trèo lên những nơi cao, chuẩn bị cho lần biến đổi cuối cùng thành dạng trưởng thành. Nhưng với châu chấu sa mạc, thông thường phải mất ít nhất 1 tháng mới mọc cánh và phát triển thành con trưởng thành. Thế nhưng khi tụ tập thành bầy, tốc độ trưởng thành của chúng như được bấm nút tua nhanh, nhanh gấp nhiều lần so với bình thường. Bộ phận miệng của chúng tiến hóa thành cấu trúc kép. Lớp ngoài giống như lưỡi dao để cắt, lớp trong như ống hút, chuyên hút dịch cây. Ngay cả gai nhọn của xương rồng cũng bị chúng gặm thành bột. Giờ đây chúng chỉ cần chờ đôi cánh cứng lại là cả đại quân sẽ tung cánh bay lên trời. Đây là một siêu quân đoàn lên tới 200 tỷ cá thể, được coi là bầy châu chấu lớn nhất trong gần 70 năm qua. Khi đã trưởng thành, khẩu phần của chúng càng trở nên kinh khủng. Chỉ một con châu chấu sa mạc mỗi ngày đã ăn lượng thức ăn bằng chính trọng lượng cơ thể nó. Lượng tiêu thụ thức ăn mỗi ngày của cả bầy châu chấu vượt quá 400.000 tấn. So sánh với Argentina có 45 triệu dân, lượng tiêu thụ thực phẩm mỗi ngày của họ chỉ khoảng 410.000 tấn, đủ để thấy nạn châu chấu đáng sợ đến mức nào. Khi đã mọc cánh, tốc độ di cư của chúng tăng vọt. Mỗi ngày có thể bay gần 100 km. Chúng liên tục vừa bay vừa ăn, bay đến đâu là che kín cả bầu trời đến đó. Đất trời dường như cũng đổi sắc. Chúng bay qua đồng ruộng và thị trấn, càn quét hết quốc gia này đến quốc gia khác như dịch bệnh. Dưới sự tàn phá của chúng, thảm thực vật và hoa màu đều bị ăn sạch. Một khi châu chấu tràn qua, mọi mùa màng đều bị hủy diệt, nạn đói sẽ lập tức ập đến. Dù châu chấu chứa nhiều đạm, độc tố sẽ bị phân hủy sau khi nấu chín, nhưng chúng di chuyển quá nhanh, việc con người muốn bắt hàng loạt để ăn là hoàn toàn bất khả thi. Trong lịch sử, những nạn đói do châu chấu gây ra nhiều vô kể. Đáng kinh ngạc nhất là châu chấu sa mạc thậm chí còn có thể lợi dụng gió mùa để bay qua biển đỏ, vượt cả dãy Himalaya. Sức sống của chúng thật sự đáng sợ. Nạn châu chấu có thể quét sạch diện tích hơn 3.500 km vuông. Tốc độ và mức độ hủy diệt thực vật của chúng không loài nào sánh kịp. Khi nguồn thức ăn cạn kiệt, cả đại quân châu chấu sẽ đi đến diệt vong. Nhưng trước khi biến mất, châu chấu cái sẽ dùng chóp bụng đào một hố nhỏ trong lớp cát mềm, rồi lặng lẽ chôn hàng trăm quả trứng xuống.
trứng của chúng có thể nằm ngủ đông dưới lòng đất suốt 15 năm. Dù môi trường có khô cằn đến trơ trụi thì chỉ cần một trận mưa trên 20 mm là cơ chế nở trứng lại được kích hoạt, đưa chúng quay trở lại và tiếp tục gieo rắc tai họa cho nhân gian. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.